Nét. Chạy nguyên vậy. Cứ nhánh đi, nhánh cho tới cái cuối cùng là nó sẽ có đủ hết. Đó, nó cái function nè. Nét xong rồi Rồi chạy nguyên. Nói chung là cái thuộc tính nó thuộc trong cái function. Nó đợt bữa ở đi quay vô lại dễ bên quay. Chạy một clip qua đây AB đúng không? tắt nguồn cái controller Setup hồi xưa anh làm robot rồi. Acom Hostcom. Acom để ID hả? rồi AT. Ok, em tạo Hostcom. Nó sẽ có các bạn này nè. Rồi các bạn TCIP Enter đúng Rồi không? cái TCP/IP. Nên nó không lấy đi để Enter. Rồi cái này nữa. Nãy trước đó nó chưa có. Ừ. Làm xong xây cò bò đúng không? Thấy mình làm lặt cái làm lại làm em đi là âu nó cũng chính 101 đó. Kết quay bỏ đúng không? Ok. Ok. Perfect. Công an đây công nào? không ngờ cũng được À rồi, trong đây có mấy cổng cống còn nào thôi ơi. Internet trên hả? Sao biết được không? Pin phải pin chứ không? nếu anh muốn Smart rồi Chưa được hả? Tại sao? Có phải get nó phải set cho ấy không? really form 038487 what Là cái này đúng không? Ở cái này nó chưa nhận nè, không phải cổng đó. chưa cấm Vậy nó mới vàng. đó thanh niên này làm ăn chán Ngon. hết pin tắt nguồn mai thầy về cái chấp mà chuyện ra cái này luôn Có bằng internet được ta? Rồi cái nào ta? cái này em hát làm từ Chưa trên từng đúng không? chôn panel đây. Không biết Anh đó. này nè Quả. bây giờ USB không? Panel đi. Bữa bên này ráp mấy con robot kêu để lấy mấy USB kêu thôi đừng lấy để khi nào người ta bắt ra qua người ta giao qua cho mình đi để lúc nó giao qua không còn cái nào em đi lấy nha anh biết mà anh thấy quan cầm luôn đây em đi đến 9211 gì được em đi 168 học thì chỉ làm rơi lệ chén. cái nào cũng được mà Không chế 101. đây hả Vô thẳng web server cái quan trọng này rồi này đây đâu cầm mấy tính rồi. 100 em phải đi một lên môn nói được là ní đi học Trời. cái Gì hôn? Thầy. Trong đây mình có phải làm việc gì thầy? Đây là những chương trình có sẵn. chương trình chạy tới chạy lui này Có chương trình Huy nè đúng không? giờ mình có thể Huy nào? trigger cái chương trình cho nó chạy Không, chỉ xem thôi. không ra lớp view hả Cái này chỉ xem thôi đúng không? mình có thể backup từ cái đây này không? lưu lại được mình có thể lưu lại được Backup nguyên cái RAM nguyên tất cả luôn hả? Từ đây thường là phải chọn từng cái Thì, đâu còn Âu tất cả luôn xong chọn Âu có những cái đâu cho xem đâu. ví dụ Giống kiểu như Nhật xem Quân ở trong kia nó kết nối Tesla mình có nhập cái rộp luôn được không? chứ. Ủa trước giờ nhập vẫn được mà. Anh mới thấy nhập sau không được. Là máy tính hòa sao rồi nó không cho nhập á. nó có chữ hòa trong đó. Giống Cái xem máy là của trạng thái hai IO là không được đúng rồi. là những trạng thái hiện Mà giờ cái của máy IO của nó hai chỗ có. là nó request cái máy của EE mà. Em có vô được này đâu. Đúng rồi. Thấp kiểu quá. Cơ rình đâu ra. Thôi bao Đó, mình xem trạng thái là mình đâu có làm gì Nè, đang chạy ở Huy nè, bao của dòng thứ hai nè, đúng không?
em phải đổi cái tên đi. BC mà không cho xem. Đổi tên riêng của em đi là máy tính em là Xong cho xem cứ mở cửa tủ ra đứng nhìn đây em. Xem những trạng thái Mấy của robot robot kiểu cũng như có vậy. current position, Mai nói tú. user frame. không, bây giờ mở tủ cửa điện phải có barrier em mới mở được. Barrier cái gì đâu vô ăn trong Bây giờ nhổ cái dây ra, nhập cái con ở ngoài máy cao xem thử qua đây. được chưa? Được mà. Thử coi tại sao xài cái laptop mình không được á, vô lý vậy? Đâu được quyền mà. Ủa sẵn này nó không có Nó một shop là IO có sẵn ta. Mình biết gì mình đang làm. Current IO. Cái này tắt điện sao sao? Này sao tắt điện sao?